Hướng dẫn thủ tục nhập cảnh Phú Quốc cho người nước ngoài. Nhập cảnh vào Phú Quốc thì không cần visa, có thật không? Đi nhập cảnh bằng đường bộ thì có được miễn visa. Và đi nhập cảnh từ Phú Quốc vào trong đất liền có cần visa không? Tất tần tật những thắc mắc về quy định visa, về quy định nhập cảnh vào Phú Quốc sẽ được giải đáp ở video dưới đây. Nếu bạn đang quan tâm vấn đề này thì đừng bỏ qua video này nhé. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Tân Văn Lan Travel. Mình là Kim Ngân và ngày hôm nay trong video clip này thì mình sẽ nói về thông tin chi tiết cũng như là quy trình để nhập cảnh vào Phú Quốc Việt Nam cho người nước ngoài. Cùng tìm hiểu với mình nha. Phú Quốc, nơi được mệnh danh là đảo ngọc của Việt Nam, là nơi thu hút hàng triệu khách du lịch quốc tế mỗi năm nhờ những bãi biển trong xanh, cảnh quan thiên nhiên hoang sơ và văn hóa độc đáo. Không chỉ là điểm đến lý tưởng với cảnh quan hấp dẫn mà nơi đây còn nổi tiếng với chính sách visa linh hoạt dành cho du khách nước ngoài. Phú Quốc hiện là điểm đến duy nhất ở Việt Nam được áp dụng chính sách thị thực với đặc thù có nhiều ưu việt. Theo quy định của pháp luật hiện hành thì kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, người nước ngoài, người Việt Nam mang hộ chiếu nước ngoài khi nhập cảnh, xuất cảnh, cư trú tại đảo Phú Quốc sẽ được miễn thị thực lên đến 30 ngày. Sở dĩ Phú Quốc được áp dụng chính sách thị thực riêng bởi vì hòn đảo này đáp ứng đủ 4 điều kiện phù hợp với chính sách miễn thị thực cho người nước ngoài theo quy định của Việt Nam. Đó là có sân bay quốc tế, có không gian riêng biệt, có vị trí địa lý xác định và đặc biệt đó là cách biệt với đất liền. Rất phù hợp với chính sách phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam. Hình thức nhập cảnh vào Phú Quốc thì có những hình thức và quy định visa nhập cảnh vào Phú Quốc như sau. Thứ nhất đó là bay thẳng. Thì đối với các quốc gia có đường bay thẳng đến sân bay Phú Quốc thì người nước ngoài có thể bay trực tiếp từ nước của mình đến thẳng sân bay Phú Quốc mà không cần quá cảnh tại đất liền của Việt Nam. Và chính sách miễn thị thực 30 ngày sẽ tự được áp dụng khi người nước ngoài làm thủ tục nhập cảnh tại Phú Quốc. Do đó, người nước ngoài chỉ cần chuẩn bị hộ chiếu còn thời hạn để nhập cảnh vào Phú Quốc nhé. Nhập cảnh qua cửa khẩu đường bộ, đường biển. Cụ thể đó là người nước ngoài nhập cảnh một trong hai cửa khẩu quốc tế của tỉnh Kiên Giang. Đó là cửa khẩu Hà Tiên và cửa khẩu cảng quốc tế Đông Dương. Thì sau đó mới di chuyển vào đảo Phú Quốc thì cũng sẽ được áp dụng chính sách miễn thị thực này. Nhập cảnh từ đất liền thì đối với khách du lịch nhập cảnh qua các sân bay quốc tế trong nước như ở thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng hoặc qua các cửa khẩu trong đất liền thì người nước ngoài phải có visa để nhập cảnh, ví dụ như e-visa, công văn nhập cảnh, miễn thị thực 5 năm hoặc là thẻ tạm trú để nhập cảnh vào Việt Nam và sau đó mới có thể di chuyển ra đảo Phú Quốc nhé. Được miễn visa vào Phú Quốc nhưng mà muốn tham quan các tỉnh thành đất liền của Việt Nam, vậy thì di chuyển từ Phú Quốc vào các tỉnh thành của Việt Nam có cần xin visa không? Cùng Ngân tìm hiểu vấn đề này nha. Quy định dành cho người nước ngoài muốn từ Phú Quốc di chuyển vào đất liền của Việt Nam. Nếu bạn đang lưu trú tại Phú Quốc theo diện miễn thị thực và có kế hoạch di chuyển vào đất liền để tham quan hơn nhiều tỉnh thành tại Việt Nam thì bạn hãy lưu ý những điều sau đây. Đối với công dân của các nước được Việt Nam miễn visa thì bạn có thể di chuyển vào đất liền theo chính sách miễn thị thực 45 ngày hoặc miễn thị thực song phương đối với các nước khối Đông Nam Á. Các nước được Việt Nam miễn thị thực đơn phương bao gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, Na Uy, Phần Lan, Đan Mạch, Thụy Điển, Anh, Pháp, Đức, Tây Ban Nha, Italia, Belarus và cho quan chức Ban thư ký ASEAN. Còn các nước có chính sách miễn thị thực song phương với Việt Nam đa số là các nước nằm trong khu vực Đông Nam Á. Đối với người đã có e-visa, công văn nhập cảnh hoặc là loại giấy tờ khác hợp lệ như thẻ tạm trú và miễn thị thực 5 năm còn hạn thì các bạn chỉ cần trình giấy tờ còn hạn để nhập cảnh vào đất liền và không cần làm thủ tục nào khác. Đối với người chưa có visa thì trong trường hợp người nước ngoài chưa có visa mà lại không thuộc các nước có miễn thị thực, vậy thì người nước ngoài này cần phải xin visa trước khi vào đất liền. Người nước ngoài không thể xin visa điện tử hoặc công văn nhập cảnh khi đang ở trên lãnh thổ của Việt Nam. Vì thế bạn bắt buộc phải xuất cảnh ra khỏi Phú Quốc để có thể xin visa mới và sau đó dùng visa mới để quay trở lại. Khi nhập cảnh vào Việt Nam tại sân bay Phú Quốc và muốn bay vào các sân bay nội địa lớn như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội thì bạn cần phải có e-visa hoặc giấy tờ hợp lệ.
Có một lưu ý quan trọng, đó là người nước ngoài cần phải chuẩn bị hộ chiếu còn thời hạn ít nhất là 6 tháng và bản sao của các giấy tờ nhập cảnh để có thể nhập cảnh hoặc rời khỏi Phú Quốc vào đất liền. Trên đây là những thông tin chi tiết về thủ tục nhập cảnh và quy định visa vào Phú Quốc, Việt Nam. Hy vọng qua video này thì bạn có thể hiểu rõ hơn và có một sự chuẩn bị tốt nhất cho chuyến đi Phú Quốc sắp tới nha. Nếu bạn còn thắc mắc về thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam cho người nước ngoài tại các cảng hàng không hoặc là cửa khẩu quốc tế thì hãy liên hệ ngay qua hotline của Tân Văn Lan để được tư vấn hỗ trợ thêm nha. Cuối cùng, cảm ơn các bạn đã theo dõi đến hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Đừng quên like và subscribe kênh của Tân Văn Lan để cập nhật những thông tin hữu ích về visa các nước nha.